mình có thể đi chợ và đủ đồ ăn ngon trong một tuần được không? Ở một nơi mà giá cả không hề rẻ như Hamburg thì điều đó nghe có vẻ như một điều thử thách, nhưng thực ra hoàn toàn có thể. Nếu bạn là du học sinh hay là người mới chuyển đến Đức đơn giản là muốn tiết kiệm chi phí mà vẫn ăn uống lành mạnh, thì đây chính là video dành cho bạn. Trong video này mình sẽ không chỉ chia sẻ cách chọn mua thực phẩm chỉ dưới 30 euro mà mình cũng sẽ chỉ cho các bạn các mẹo tối ưu hóa chi tiêu của các bạn. Mình tin rằng muốn thực hiện được việc chi tiêu tối thiểu hóa 30 euro một tuần thì bước đầu tiên chính là phải hiểu rõ về nguyên lý money psychology, hay gọi là tâm lý tiền bạc. Nói một cách đơn giản thì nếu mà bạn muốn giàu thì chỉ có hai con đường, đó là kiếm nhiều tiền hơn hoặc là tiết kiệm đi. Thực ra chúng ta vẫn còn một cách làm giàu nữa, đó là thông qua đầu tư. Nhưng mà mình xin phép không đi sâu phân tích về cách này trong video này nha. Thế nhưng mà như là sinh viên của chúng ta thì việc tăng thu nhập không phải lúc nào là một điều dễ dàng. Vì thế nên là tiết kiệm chính là phương án tối ưu nhất và thực tế nhất và dễ kiểm soát nhất. Và để chi tiêu chỉ trong mức 30 euro cho việc ăn uống thì điều quan trọng là phải có một cái mindset là mình phải tiết kiệm, mình phải quyết tâm tiết kiệm. Để thực hiện hóa mục tiêu này thì mẹo của mình đó là hãy đề ra một cái con số cụ thể, kiểu như là một cái benchmarking hoặc là một cái điểm tiêu chuẩn mà bạn muốn đạt. Thì ví dụ như là mình chọn con số 30, có nghĩa là mình chỉ đi chợ, mình chỉ mua cho đến khi giỏ hàng của mình đạt đến cái mức 30 euro thì mình sẽ dừng lại và không có mua thêm bất kỳ một cái sản phẩm nào nữa. Và có thể sẽ có những cái cám dỗ, đúng không ạ? Nhưng mà chính cái mindset là tiết kiệm ấy, có nghĩa là mình phải kiểm soát được chi tiêu trong cái mức đó, thì gọi là kỷ luật bản thân ấy, thì mình sẽ có thể biết được là dừng lại đúng lúc. Mẹo thứ hai và mình khuyên cho mọi người đó là đừng bao giờ đi siêu thị khi đang đói bụng. Khi mà bạn đói bụng ấy, thì bạn sẽ dễ rơi vào cái trạng thái là đói mắt, có nghĩa là thấy cái gì mình cũng muốn mua, và ngay cả những cái món mà ngoài kế hoạch. Và điều này sẽ làm chúng ta là khó kiểm soát hơn và dễ vượt qua cái ngân sách của mình. Trước đây ấy, cũng có rất là nhiều lần mình đã đi siêu thị trong những lúc mà mình đói bụng ấy. Thế nên là ban đầu thì mình đề ra mình sẽ chỉ mua những cái tầm này đó. Thế nhưng mà sau đó là mình lại thấy là cái này nó giảm giá này, mà cái đấy nó cũng ngon, đúng là cái mình thích chẳng hạn, thì là mình cũng lại mua. Và sau đó là mình sẽ thấy là cái này mình cũng đang thèm cái này. Ví dụ như hôm nay mình thèm pizza, mặc dù là ban đầu mình không hề có ý định là mua. Mình nghĩ là mình sẽ bắt đầu nghĩ ra những cái excuse, những cái lý do để biện minh cho cái hành động là chi tiêu quá mức ngày hôm nay. Ví dụ như là hôm nay mình được sếp khen này, hay là hôm nay mình có một cái thành quả gì đấy trên trường lớp chẳng hạn, nên là mình tự thưởng bản thân mình là thôi một hộp pizza hôm nay chẳng chết ai, rồi sau đó mình sẽ tiết kiệm lại, mình sẽ tiết kiệm bù sau. Nhưng mà đấy là một cái suy nghĩ mình có thể nói là rất là sai lầm, bởi vì con người mình rất hay, có nghĩa là con người chúng ta ấy, con người nói chung ấy, thì rất hay có cái xu hướng là hay đặt ra hay có cái xu hướng là nghĩ ra cái lý do để biện minh cho những cái hành động khó kiểm soát của mình. Mình nhắc lại, đó là mình phải có cái kỷ luật thép đối với cái chi tiêu của mình. Và cái điều quan trọng nhất đó là không bao giờ biện minh cho hành động của mình. Và hãy nhớ là mỗi lần ví dụ như là mình nghĩ chuyện là mình đói bụng và mình lại thèm pizza, thì mình hãy nghĩ ra những cái lý do vì sao mà mình không nên ăn như thế, và nó ảnh hưởng những cái hậu quả như thế nào khi mà mình vượt quá chi tiêu chẳng hạn. Thì mình sẽ đề ra những cái việc như là mình nghĩ ra những cái viễn cảnh mà sẽ không hay sẽ đến khi mà mình chi tiêu vượt quá mức chẳng hạn. Vậy thì ngoài cái nguyên lý về việc là không bao giờ đi siêu thị trong lúc đói bụng và bắt đầu mua mất kiểm soát, thì nó dẫn đến cái mẹo tiếp theo mà mình sẽ chia sẻ tiếp tới ấy, đó là hãy luôn lập danh sách những món cần mua trước khi đi chợ. Nó gọi là shopping list á, và chỉ bám sát theo cái danh sách đó thôi. Thì cái danh sách này thì mình có thể là tải cái template ở trên mạng về và mình điền vào, hoặc là mình dùng app nha. Kiểu nhưng đối với bản thân mình thì mình thích tự viết cái danh sách đấy. Thì bạn cũng có thể viết bằng tay, hoặc là bạn có thể sử dụng, bạn sẽ viết vào cái nốt của điện thoại của mình ấy. Mình sử dụng Samsung Note này, thì mình sẽ list ra là mình sẽ kiểu mở những cái ngoặc vuông đầu như thế này. Trong khi mình đi chợ ấy thì mình sẽ tích vào là ok mình đã mua xong cái đó, và mình tích vào. Và trong những cái trường hợp hy hữu thì những cái gì mà mình cần trong cái giỏ hàng này mà nó hiện tại là kiểu siêu thị nó hết hàng hoặc là không có chẳng hạn, thì mình cũng có thể tìm trong cái, tất nhiên là trong cái lúc mà đang đi mua đấy, mình sẽ cũng có thể tìm ra một cái mặt hàng nào đấy
với cái giá trị tương tự và cũng có cái giá trị dinh dưỡng tương tự. Ví dụ như hôm nay không mua được thịt gà thì mình sẽ tìm được thịt lợn, thì mua những cái gì này chẳng hạn thế. Mình khuyên các bạn là hãy chỉ bám sát theo đúng cái danh sách đấy nhá, vì là cái danh sách đấy là có thể từ trước đó là mình đã xem và mình đã cân đo đong đếm để biết được là cái danh sách đó là đúng là những cái thứ mà mình cần trong tuần này và chỉ dưới 30 euro chẳng hạn. Tại sao mà mình nghĩ là cái việc lên kế hoạch nó rất là cần thiết, lên cái danh sách nó rất là cần thiết? Tại vì cũng có những cái thứ mà mình đã có rồi nhưng mà mình quên mất là mình đã, ví dụ như là mình đã mua từ tuần trước rồi chẳng hạn, hoặc là tháng trước rồi, nhưng mà kiểu tất nhiên là mình không thể nhớ được là trong tủ lạnh mình có gì, đúng không? Thế nên là khi mà mình lên danh sách thì trước đó mình vào mình check tủ lạnh xem là mình đã có những cái gì này, hay là mình có thực sự cần món đấy hay không. Và một cái cách cực kỳ hiệu quả nữa để tiết kiệm khi đi chợ đó là tận dụng ưu đãi và giảm giá. Thì bạn có thể xem trước các tờ rơi quảng cáo hoặc là dùng các ứng dụng săn sale để lên kế hoạch trước. Thì ở Đức thì bạn có thể tham khảo cái app là Kaufland này nha. Và cái app này là app tổng hợp tất cả các tờ rơi và cái quảng cáo giảm giá của các siêu thị ở Đức như là Lidl, Kaufland hay là Rewe vân vân. Và nhưng hãy nhớ là chỉ mua những gì thực sự cần thiết nhé, không để các sản phẩm giảm giá dụ dỗ nha. Ví dụ như là trong những cái app như thế này thì là mình học marketing ấy, thì mình biết một cái trick người ta hay muốn là khi mà promote một cái sản phẩm nào đấy hay là muốn gọi là giải kho ấy đấy, thì kiểu họ sẽ giảm giá những cái sản phẩm đó, và nhiều khi cái sản phẩm đấy mình không cần thiết lắm, và thậm chí họ sẽ gọi là add những cái sản phẩm đấy vào những cái sản phẩm basic sẵn ấy, những cái sản phẩm base, những cái sản phẩm gốc ấy, và gọi là những cái sản phẩm này gọi là sản phẩm add-on, hoặc là những sản phẩm value added ấy, sản phẩm mua thêm kiểu vậy. Ví dụ như mua cái hộp sữa này thì sẽ được tặng 2 hộp sữa chua chẳng hạn thế. Thì đấy chỉ là ví dụ, một cái ví dụ của mình thôi nhé. Với người tiêu dùng ấy thì sẽ dễ rơi vào cái bẫy của các marketer, là mình ban đầu có thể là chưa chắc là mình đã cần mua cái hộp sữa chua này chẳng hạn, tuần này mình không phải mua sữa chua, thế nhưng mà mình lại nghĩ là ôi, thế mua hộp sữa này tự dưng được tặng 2 hộp sữa chua thì kiểu hời quá, thì có nghĩa là nó sẽ boost cả việc, hay là thậm chí là tuần này mình không cần phải mua sữa 5 hộp sữa thì mình sẽ được tặng thêm 5 hộp sữa chua chẳng hạn, thì mình thấy hời quá nên mình lấy. Thì đối với mình thì đôi khi nếu mà bạn thực sự bạn cần tiêu thụ cái số sữa đó và số sữa chua đó trong cái tuần đó, hoặc là bạn cảm thấy là bạn có khả năng bạn ăn thêm như thế và bạn cảm thấy không có vấn đề gì thì không sao cả. Nhưng mà đối với mình chẳng hạn, nếu mình sẽ thực sự suy nghĩ là mình có cần nó hay không, thì thường là câu trả lời sau khi mà mình suy nghĩ lại thì sẽ là không cần những cái sản phẩm value added đó, trừ phi là những cái sản phẩm value added đấy cũng lại rơi trúng vào cái giỏ hàng mà mình đang muốn mua thì mình sẽ mới mua đó. Thế nên là hãy nhớ là không bao giờ để những cái sản phẩm giảm giá và những cái sản phẩm value added đó dụ dỗ nhá. Chuẩn bị đồ ăn tại nhà cũng là một mẹo giúp các bạn tiết kiệm được đáng kể. Và bạn có thể nấu một lần cho rất là nhiều bữa, rồi sau đó chia nhỏ ra cho các bữa trong tuần, thì vừa tiết kiệm tiền vừa tránh phải mua các đồ ăn nhanh khi mà không có sẵn đồ ấy, hoặc là khi không có thời gian chẳng hạn. Ví dụ như mình là hay đi học rồi đi làm luôn ấy, thì kiểu tầm buổi trưa là mình sẽ không có thời gian để mình đi về nhà ngồi nấu ăn hoặc là đi chợ, và cái thời gian nó cũng rất là ngắn thôi, bình thường là mình chỉ có khoảng 30 phút giữa ca ấy, kiểu vậy. Thì nếu mà mình không có chuẩn bị sẵn đồ mình mang đi ý, ở từ nhà ấy, thì mình lại phải tốn tiền để mình mua ở căng tin trường, hoặc là mình đi ra một cái nhà hàng nào đấy mình mua đồ, đúng không? Thế nên là cái điều đấy nó sẽ rất là phí. Mình nói thật là rất là phí, tại vì một tuần mình ra khỏi nhà tầm khoảng 5 ngày trên 7 ngày một tuần cơ. Đấy, thế nên là nếu mà ngày nào cũng ăn như thế thì cái số gọi là cái giỏ hàng của mình, hoặc là cái chi tiêu một tuần của mình dẫn đến cái chi tiêu một tháng của mình sẽ bị lạm phát cực kỳ nặng đó. Thế nên là mình nếu mà có thể thì bạn hãy chuẩn bị đồ ăn trước sẵn ở nhà, và thường thì mình sẽ dành một ngày như là thứ Bảy hoặc là Chủ nhật ở nhà không phải làm gì thì mình sẽ meal prep á, có nghĩa là chuẩn bị đồ ăn sẵn hết, kiểu nấu sẵn hết tất cả mọi thứ rồi cất vào tủ lạnh, chia nhỏ ra, và trong tuần mình sẽ lấy ra và mình mang đi. Và tất nhiên thì không phải ai cũng là người kỷ luật thép, đúng không? Đối với những bạn mà lần đầu tiên tiếp xúc với tiết kiệm và khó kiểm soát chi tiêu khi đi chợ á, thì mình khuyên là hãy rèn cái kỷ luật của mình bằng những cái hành động cụ thể. Ví dụ như là
hãy để tiền mặt ra thay vì dùng thẻ đi. Nghĩa là ở Đức thì chúng mình hãy quen cái kiểu mà quẹt thẻ, đúng không? Khi đi chợ đúng không? Không có còn kiểu dùng tiền mặt nữa. Thế nhưng mà để có thể rèn được cái thói quen tiết kiệm thì mình nghĩ là bạn có thể bắt đầu bằng việc là hãy thử dùng lại tiền mặt. Bởi vì chuẩn bị đúng cái số tiền bạn muốn tiêu thôi. Ví dụ như ở đây thì mình nói là 30 euro đi, và để ở trong ví. Và khi mà chỉ có đúng cái khoản tiền đó thôi, bạn sẽ suy nghĩ kỹ hơn trước khi mua bất kỳ một cái thứ gì, giúp bạn dễ dàng đạt được cái mục tiêu chi tiêu của mình. Và hãy nhớ là lúc đấy không được mang theo thẻ nhá. Tất nhiên là không được mở điện thoại có app tích thẻ ở trong đấy, hay là có cái thẻ trong điện thoại ra để quẹt nếu mà bị hơn tiền nhá. Hãy nhớ là chỉ trong đúng 30 euro đấy thôi. Và nếu mà quá cái số 30 euro đấy thì sẽ không có tiền trả, thì mình sẽ bỏ cái vật lại kiểu vậy. Đâu mình phải nói thật là hôm nay mình may cực kỳ may luôn. Là những cái món đồ mà mình cần trong tuần này và mình đã viết vào shopping list của mình ấy, hầu như đều đang được giảm giá. Và là hôm nay cực kỳ may. Bởi vì mỗi khi là mình cũng sẽ xem là kiểu mặt hàng nào giảm giá ở đâu rồi mình sẽ mua ấy. Nhưng mà hôm nay còn kiểu mình đi rất là random luôn ấy, để kiểu quay cho mọi người xem là ở một tuần mình ăn những cái gì mà dưới 30 euro. Thế mà kiểu cực kỳ may. Nhưng mà đúng là Kaufland ấy, ở cái chỗ mình ở ấy thì rất hay có giảm giá vào thứ hai. Hello mọi người, mình đã quay trở về rồi đây. Thì hóa đơn của mình là bao nhiêu? 20,86 euro cho ngày hôm nay. Có nghĩa là ngày hôm nay mình cũng chưa đến 25 euro, chứ đừng nói là 30 euro. Mặc dù là mình đã mua một đống thịt, một đống rau và những thứ gọi là hoa quả và đồ tráng miệng. Ok, bây giờ hãy cùng mình xem lại những cái gì mà mình mua ngày hôm nay nhé. Cái thứ nhất là mình mua cái đầu tiên là mình mua 2 hộp sữa chua. Theo Möhren là cà rốt và cái ở dưới là gì đây? Gurken, ananas và gurken, dứa và dưa chuột. Nguyên cái cà rốt 1 kg này thì mình có thể ăn trong vòng 2 tuần. Và kiểu đến cái hình như là, và bình thường ấy là đến cái tuần thứ 2 là mình đã phải cắt hết cả mọi thứ ra và mình để vào tủ trước khi để cho nó khỏi mầm kiểu bị hỏng cơ. Kiểu cái mì này nhiều dã man ấy, mình không thể nào mà ăn một mình hết được trong một tuần luôn. Mình cực kỳ thích ăn dứa, thế nên là lần nào mình đi chợ cũng phải tầm cách 2 tuần một lần mình sẽ phải mua dứa một lần, hoặc là có tuần nào mình cũng ăn dứa cơ. Thực ra là không phải là tuần nào mình cũng chỉ ăn đúng một loại quả thôi, mà là vì tuần trước mình vẫn còn 2 đến 3, 4 quả đến quả táo, 4 quả táo cũng còn chưa ăn hết cơ. Bởi vì là mỗi tuần mình sẽ mua tầm khoảng từ 1 đến 2 loại, ít mà mỗi loại thì kiểu sẽ tầm khoảng mua tầm 1 kg liền. Thế nên là không thể nào một tuần mình ăn hết được, nên mình hay ăn kiểu gối lên nhau ấy. Cái rau cũng thế, thế là không phải chỉ mình có mỗi là mua, ví dụ như đợt này mua một quả dưa chuột này, hay là một hộp 1 kg cà rốt, mà còn hay là có mua thêm tiếp theo là 500 g spinach mà kiểu mình hay ăn gối lên nhau ấy, mà kiểu mỗi lần này cái này thì là tầm 1 kg liền. Thế nên là kiểu khi mà ăn gối là bữa nào cũng sẽ ăn tầm một tí của từng cái một đấy, chứ không phải là một bữa này hôm nay mình quyết định ăn cà rốt thì là chỉ ăn cà rốt kiểu vậy. Thì mình cứ hay kiểu ok hôm nay ăn cà rốt và cà chua chẳng hạn, thế mình ăn mà kiểu gối lên nhau như thế ấy, thì sẽ rất là tiết kiệm mà kiểu không hết hẳn thứ gì. Và sau đó mình sẽ có cho mình cái quyền là đa dạng hóa cái món ăn, cái loại rau hoặc là cái loại thịt hoặc là cái loại hoa quả mình sẽ mua trong cái tuần đấy. Và cái tiếp theo là gạo Jasmine Rice thì là 2,49 euro cho 1 cân. Đây, thì cái 1 cân này mình có thể ăn hết trong một tuần, vì bình thường mình hay ăn cơm rất là nhiều, bữa nào mình cũng ăn ấy. Đấy, cho nên kiểu thì thỉnh thoảng mình sẽ thay bằng bún phở ấy. Thì cái hóa đơn mà mua bún phở đi siêu châu Á thì mình chỉ đi tầm 1 tháng một lần thôi, và mỗi lần mình sẽ mua tầm 2 cân bún phở liền. Thế nên là kiểu và cái hóa đơn chợ châu Á đấy thì chia ra theo từng tuần một cũng sẽ chỉ là mất tầm khoảng 1 đến 2 hoặc là 3 euro trong một tuần, ít tại vì một tháng mình đi một lần mà. Đấy, thế nên kiểu
Bởi vì một cái bữa mà tiêu chuẩn của mình sẽ luôn luôn có là tinh bột này, là cơm hoặc bún phở này, hoặc bánh mì này. Nhưng mà dạo này mình không ăn bánh mì lắm, hơi ngán đồ Tây ấy. Và thứ hai là sẽ lúc nào cũng có thịt, và ba là rau, và sau đó là sẽ ăn hoa quả hoặc là sữa chua hoặc là uống sữa, kiểu vậy. Thế nên kiểu một cái bữa ăn tiêu chuẩn như thế thì sẽ luôn luôn có gạo nhá. Thì cái gạo này thực ra ấy nó sẽ rẻ hơn nếu như mà bạn chia gạo, mua một kiểu cân nhiều và không phải chia gạo với người khác ấy. Thế ra bình thường mình có chia gạo với một bạn người Việt nữa sống cùng với tòa nhà này của mình, thì bọn mình sẽ là chia chung cái bao gạo 20 cân là mỗi người 10 cân, và 10 cân này mình sẽ ăn trong 3 tháng. Chia ra sẽ rẻ hơn rất là nhiều nếu mà bạn đi mua một cái gói gạo mà nhỏ lẻ như này ở siêu thị. Thế nhưng mà hôm nay mình mua cái gói gạo nhỏ lẻ này siêu thị để cho mọi người thấy là kiểu ok, là nếu mà chia tiền gạo vào từng cái hóa đơn hàng tuần đi là sẽ tầm bao nhiêu tiền. Và tiếp theo là mình sẽ có thịt băm nha, Hackfleisch này, sau đó là thịt gà, Oberkeuler và thịt ba chỉ, mỗi cái có tầm khoảng 2 euro này, 4,99 euro và 3,99 euro. Thì cái tầm này là đây, ví dụ như thịt ba chỉ là 600 g này. Tiếp theo thịt băm là 500 g và thịt gà là 1 cân. Đó, thì cái này là mình sẽ ăn, cái này là sẽ tầm 2 cân mốt. Thì cái 2 cân mốt thịt này nói thật là bình thường mình sẽ phải ăn trong vòng 1 tuần rưỡi đến, chắc phải 1 tuần rưỡi đến 2 tuần cơ, chứ mình không thể nào mà ăn hết trong 1 tuần đâu. Mặc dù mình là người rất hay ăn thịt nhá, thế nhưng mỗi bữa ấy, thì ví dụ như miếng gà này mình sẽ chỉ ăn tầm 1 nửa này thôi này, hay là mỗi bữa ví dụ như thịt ba chỉ mình sẽ chỉ ăn 2 thanh này thôi. Đấy, đây mình sẽ ăn xen kẽ với những thứ khác nữa, như kiểu là trứng chẳng hạn, kiểu thế. Nên là kiểu có thể đối với những bạn khác, có những bạn thì tiêu thụ nhiều hơn ấy, thì 1 cân thì các bạn có thể ăn hết trong vòng 5 bữa là hết rồi. Nhưng mà mình 1 cân như thế này mình sẽ ăn trong vòng 1 tuần rưỡi. Mọi người xem cả cái tủ để đồ của mình nhá. Thì mình thực ra mình vẫn còn một tá trứng ở trên kia nữa cơ. Đó, mình mua từ tuần trước, mình vẫn chưa ăn hết. Và bởi vì là cái tuần khi mà trước mà mình mua cái tá trứng này ấy, thì mình vẫn có một tá trứng ở nhà ấy. Thế nên là lần này mình không mua trứng nữa. Và kiểu lần này mà mình mua ấy, thì kiểu trong tủ của mình vẫn còn các đồ khác nữa, mình vẫn chưa ăn hết từ tuần trước. Vẫn còn sữa này, vẫn còn súp lơ, vẫn còn thịt gà lần trước chưa ăn hết này. Xong rồi trong này còn kiểu có nấm này, còn có thịt băm các thứ các kiểu. Đấy, có nghĩa là mình vẫn chưa ăn hết. Thế nên là mình từ cái này để cho mọi người hiểu được là bình thường mà mua và nấu gối lên nhau là như thế nào ấy. Nhét hết đồ của mình vào thì đây là kiểu chật cứng luôn, ngăn chật cứng luôn này. Mặc dù là mình ăn chưa đến 30 euro một tuần, vẫn rất đủ dinh dưỡng và thậm chí là rất là healthy and balanced, đúng không ạ? Và cuối cùng thì hãy nhớ rằng tiết kiệm là một hành trình dài và nhiều kỷ luật. Nhưng mà chỉ cần bắt đầu từ những cái thói quen nhỏ như thế này thôi thì mình tin chắc rằng thứ sẽ rất là dễ dàng hơn với các bạn rất là nhiều trong những cái chặng đường tiếp theo của cái hành trình tiết kiệm của các bạn. Chúc các bạn áp dụng được những cái thủ thuật và những cái mẹo hữu ích của mình vừa chia sẻ ở trên để có thể có sự chi tiêu hợp lý và thông minh hơn nhé. Đừng quên like và đăng ký theo dõi kênh để tiếp tục theo dõi những cái video tiếp theo của mình chia sẻ về quản lý tài chính và chi tiêu cá nhân nhé. Cảm ơn mọi người đã xem và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Bye bye!